nói chung và việc phát triển ngôn ngữ tiếng Anh nói riêng. Trường Tiểu học Liên Bạc cùng kết hợp với Trung tâm Ngoại ngữ Smart Learning mong muốn tổ chức cho các con học sinh một festival tiếng Anh chủ đề chào năm mới 2026 thật nhiều niềm vui để các con có một buổi tiệc đầy ý nghĩa, được cùng các bạn vui chơi thỏa thích trong ngày hội này.